about it, as you mentioned, there's a poetry that's associated with the university, which is usually seen as being more difficult. Như câu hỏi của bạn thì có hai dòng thơ và một dòng thơ thì gần hơn với trường đại học mà nó có vẻ là khó hơn. And another kind of poetry, which could be in the university or somewhere else, which is seen as being more accessible, more understandable. Và một cái dòng thơ khác có thể ở trong trường đại học hay cũng có thể ở đâu đó nhưng mà nó được tiếp cận dễ hơn, dễ hiểu với người đọc. For example, my poems don't rhyme. Ví dụ như thơ của tôi thì không có nhịp điệu. And so my grandmother always asks me, why don't your poems rhyme? Và bà của tôi thì luôn luôn hỏi tôi là tại sao thơ của con lại không có nhịp điệu? Some people expect poetry to be more traditional and to be easier to understand and to rhyme. Một số người thì thích là thơ nó mang phong cách truyền thống hơn, tức là nó có nhịp điệu, dễ đọc, dễ hiểu hơn. So some readers think that American poetry has become too difficult because too many poets, again, are working in the university. Và nhiều người Mỹ thì cho rằng là thơ Mỹ đang trở nên khó hiểu bởi vì là các nhà thơ thì cứ làm việc ở trong trường đại học. But the truth is that many American readers don't read American poetry. Nhưng mà sự thật là rất nhiều độc giả Mỹ thì không hề đọc thơ Mỹ. So, for example, in the United States, if you sell 1,000 copies of your poetry book, that's considered a pretty good sell. Và có một thực tế ở Mỹ là khi mà bạn bán được khoảng vài ngàn cái lượng phát hành những quyển thơ của bạn thì nó cũng đã là một thành công. And again, there are 300 million people in the United States. Và bạn cần nhớ là có 300 triệu người ở Mỹ. So if you only sell 1,000 copies, that's not that many. Và nếu mà bạn chỉ bán được vài nghìn thì nó cũng chẳng nhiều gì. So sadly, some people now think in the United States that poetry is only written for other poets, that our audience is only other writers. Và có nhiều người ở Mỹ nghĩ rằng là bây giờ thơ ca Mỹ viết ra chỉ để cho các nhà thơ khác đọc thôi, tức là chỉ những người trong giới đọc. But every once in a while, poets try and expand, and they do things like putting poetry on buses, or April is National Poetry Month, where we try and get everybody to think about poetry. Và bây giờ thì chúng tôi đang cố gắng đưa thơ đến gần hơn với công chúng. Ví dụ chúng tôi viết thơ ở trên những bản thơ ở trên xe buýt, hay là tháng 4 của chúng tôi được coi là tháng của thơ, để mà tất cả mọi người tiếp cận đến thơ được nhiều hơn. But again, just in conclusion, sadly, I think most Americans could not name a living American poet. Nhưng mà có một thực tế đáng buồn là hầu như không có một người Mỹ nào có thể kể tên được một nhà thơ hiện tại của Mỹ. I would just add, it's hard to say where the shift occurred because the three poets Amy mentioned earlier, T.S. Eliot from 60 or 70 years ago, are actually also quite difficult to read, even though they weren't in the university. No. Và tôi xin nói thêm là ngay kể cả những nhà thơ mà bà Amy nói về trước đó, ba cái nhà thơ mà nổi tiếng từ cái thời những năm 60, 70 đó thì thực ra là không có nhiều người đọc. It might be a question of what the American reader considers difficult at this point. Tại vì đây có thể cái điểm mà người độc giả Mỹ coi là khó, tức là họ nghĩ rằng khó. Recent studies show that very few Americans read books. Những cái cuộc khảo sát gần đây cho thấy là rất ít người Mỹ đọc sách.